Chào mọi người, hôm nay mình sẽ làm một chiếc thuyền từ xốp và ván ép Bali này. Mình mua ở các tiệm vật liệu xây dựng và sử dụng motor 75. Bây giờ mình sẽ cắt tạo hình xốp. Mình sẽ dán 3 lớp sợi composite lên toàn bộ bề mặt thân thuyền. Sợi này rất rẻ. Tổng chiều dài thuyền là 5 m, rộng 2 m và cao 60 cm.
Mình vừa hoàn thiện xong chiếc thuyền 2 thân dài 5 mét. Mình sử dụng pin LiPo để góc nguồn cho động cơ. Do chiếc thuyền này lớn nhưng chỉ sử dụng motor 7.5 nên chạy không được nhanh, chủ yếu mình làm để chở nhiều người. Sau này mình có động cơ lớn, mình sẽ gắn vô chạy thử.